Xin chào các bạn Trong video này tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách xóa kết bạn Zalo trên máy tính Để xóa kết bạn Zalo trên máy tính á, thì chúng ta sẽ làm theo các bước sau đây Bước đầu tiên á, tôi sẽ mở Zalo của tôi lên Sau đó ở đây tôi sẽ truy cập vào danh bạn của tôi Đó tôi sẽ bấm vào biểu tượng danh bạn này Rồi tiếp theo ở đây tôi sẽ tìm tới người bạn nào mà tôi muốn xóa kết bạn Ví dụ như ở đây tôi muốn là xóa kết bạn đối với bạn Gia Hân này này thế đây á tương ứng với bạn gia hân nó sẽ có ba dấu chấm nó nằm ở phía bên tay phải á các bạn chúng ta sẽ chọn vào sau đó ở đây nó sẽ xuất hiện một dòng là xóa bạn các bạn chọn vào thì lúc này á nó sẽ xuất hiện một thông báo là xác nhận xóa gia hân khỏi danh sách bạn bè đó nếu mà các bạn chúng ta muốn là xóa bạn á thì các bạn chọn vào xóa còn nếu mà không á thì các bạn chúng ta sẽ chọn vào không nha ở đây tôi muốn là xóa bạn gia hân ra khỏi danh sách bạn bè của tôi vì tôi sẽ chọn vào xó lập tức á bạn Già Hân sẽ bị xóa khỏi danh sách bạn bè của tôi rồi cách thứ hai á ra xứng như ở đây tôi muốn là xóa Amoi ra khỏi danh sách bạn bè của tôi thì tôi sẽ bấm phải chuột vào am môi này sau đó ở đây tôi sẽ chọn vào xóa bạn đó tương tự nó cũng xuất hiện thông báo là xác nhận xóa Amoi khỏi danh sách bạn bè đó ở đây tôi muốn xóa tôi sẽ chọn vào xóa này thì lập tức á, amo sẽ bị xóa khỏi danh sách bạn bè của tôi trên Zalo. Đó như vậy là trong video vừa rồi, tôi vừa hướng dẫn cho bạn cách xóa kết bạn Zalo trên máy tính. Nếu thấy video hay, hữu đó thì bạn hãy đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người khác cùng xem. Cảm ơn mọi theo dõi.